Cuộc sống công nhân may được công ty tổ chức sinh nhật cho sẽ như thế nào? Các bạn, chúng mình đang chuẩn bị cho ngày gì đây? Chúng mình đang tổ chức sinh nhật cho tất cả các anh chị có ngày sinh trong quý 1. Mời các bạn cùng tham gia cùng công ty mình nhé. Dù trưởng thành rồi nhưng mà nghe được dự sinh nhật, hôm nay đi làm cũng cảm thấy trong lòng vui vui phấn khởi mọi người ạ. Giờ vàng đã điểm, các anh chị công nhân đang tiến vào để nhập tiệc rồi đây. Ngoài tiệc sinh nhật ra thì những ai có sinh nhật trong quý 1 này còn được nhận quà của công ty nữa. Mình cùng thử xem bên trong có gì nhé. Không chỉ tạo ra công ăn việc làm tốt cho công nhân, Tigersen còn chăm lo đến đời sống tinh thần của mọi người nữa. Sinh nhật chỉ là một trong những hoạt động hàng năm của công ty, bao gồm có du lịch hè, retreat chữa lành. Đặc biệt, Noel là một ngày lễ lớn của công ty mình do công ty mẹ ở bên Đan Mạch mọi người ạ. Công ty hiện vẫn đang tuyển dụng 170 công nhân may, đảm bảo mức thu nhập từ 9 đến 14 triệu, tặng sổ tiết kiệm 6 triệu cho công nhân may có tay nghề. Hoan nghênh các bạn đến ứng tuyển.